All right. My name is Paul Hang. I'm from now. I am from Korea and representing all forum, which provide you a series of talks for our faith. Welcome all of you, and also very much thank for joining this program. I hope I will help you to deepen, widen your faith in God through this course. Let me share what I prepared. Tôi là Paul Hoang, tôi từ Korea đang trình bày chủ đề về các tài liệu của Đức Francisco. Rồi, chào mừng các bạn đến với khóa, và tôi hy vọng là tôi sẽ có thể giúp được cho các bạn có được đức tin vững chắc trong Chúa. Today I'm going to introduce Rejoice, Be Glad, or Gaudete et Exultate. It's one of a papal recommendation by Pope Francis. Hôm nay tôi sẽ trình bày về tông huấn vui sướng và hân hoan của Đức Francisco, để nói về ân gọi đêm thánh trong thế giới ngày hôm nay. It is a third apostolic exhortation or papal recommendation of Pope Francis in the light of holiness and mysticism in daily life of lay people of God, which is my focus to read this apostolic exhortation. Đây là tông huấn thứ 3 của Đức Francisco năm 2018, thì nói về là trong ánh sáng của việc thánh thiện này và cái chủ nghĩa thần bí ở nơi đời sống thường ngày của giáo dân. The first, I introduce some, differentiation, faith and beliefs, which is not totally different. This is become one, but many scholars on religions or theology differentiate one from another technically. Đầu tiên thì tôi muốn phân biệt ra hai cái từ về thuật ngữ, đó là faith and belief. Tiếng Việt thì dịch là đức tin và lòng tin, hay là niềm tin. Thì hai cái thuật ngữ này thực ra nó chỉ là một, nói về đức tin mà thôi. Nhưng mà các học giả khi họ nghiên cứu thì họ phân biệt hai cái ra để có thể hiểu được đúng hơn và sâu hơn về đức tin. Your belief is very simple. You and I here, you believe this, session taking place now. That's belief. But faith is a little bit different one. Belief thì nó đơn giản như chúng ta vẫn hay quan niệm, chúng ta tin vào một cái gì đó thôi. Còn faith là cái gì đó nó khác nữa. Okay, belief could be the cloth or expression of faith and a part of faith itself. So faith finds its expression in belief. And through the belief, people normally could come to their faith. Thì cái đầu tiên là cái niềm tin á, belief á, thì nó có thể là được xem như là cái tấm áo mặc hoặc là một cái sự diễn tả của đức tin, và nó là một phần của đức tin. Cho nên có thể nói là đức tin thì có thể được diễn tả nơi niềm tin. Faith là đức tin, belief là niềm tin, và qua nó thì người ta thông thường thì có thể tìm hiểu và đụng chạm đến được đức tin của họ. Maybe I believe that many of us have come to this session with the same belief that we could probably find our faith in a deeper way through this course. That's maybe one of comparison how we explain the difference between belief and faith. Dạ thì ngài diễn tả thêm nó cũng là một cái ý thôi, đó là nó giống như một cái diễn tả đó, thì nhờ đó mà mình có thể hiểu được sâu về đức tin của mình. Since we have ideal reason, so belief
it has an intellectual dimension, using our head, our reason, our rational. And also we could have a heart, very close to emotion. So the beliefs is an intellectual and emotional, cultural embodiment or concrete of faith within the framework of particular tradition. While the faith is, let me explain later after translation. Belief thì có thể nó là một cái cách diễn tả nơi đầu óc intellectual, nó là diễn tả ra một cái điều nào đó cụ thể để hiểu biết. Nó cũng belief cũng có thể liên can tới cái cảm xúc về mình tin cái gì. Nó cũng có thể liên can tới cái nền văn hóa mà mình đã được nhào nặn ở trong đó của đức tin. Thì tất cả cái này nó giống như một cái khuôn khổ đó của một cái truyền thống văn hóa nhất định nào đó, thì belief nó sẽ ra đời, niềm tin nó sẽ ra đời theo cái cách thức của cái nền văn hóa đó. Còn đức tin là cái gì đó nó sâu hơn. Transcendent là cái từ gọi là nó được siêu thăng á. Faith là cái gì đó nó liên quan tới nội tâm, nó được siêu thăng. But faith is not limited to intellectual, emotional, and cultural dimension. It's ever transcendent, ever transcending intellectual, emotional, cultural limitation. And also, faith is not, cannot be grasped by words or something, the language. So we cannot reach the faith only with language, only with the word, because it's invisible, it's ever transcendent, and also is open, limitless. So because of faith has this kind of characteristics, so it is a different, the something we can see through our reason, and we can touch and moved by our emotion, and also can see, smell some cultural things or surround you. Faith thì nó đang nói nó là siêu việt cái đó, thì có nghĩa là nó không bị giới hạn bởi ngôn ngữ, bởi văn hóa hoặc là bởi cái tri thức của con người, nhưng mà nó bao hàm tất cả. Nói tóm lại thì faith là cái gì đó sâu xa, siêu việt và bao hàm. Còn belief là cái gì đó được diễn tả ra, là một cái đức tin mà được diễn tả ra qua cái khuôn khổ của ngôn ngữ hoặc là văn hóa nào đó. So we go back the first line of this slides. I said no belief or faith exists in vacuum. Rather, the belief or faith must be contextual, meaning our belief or faith not out of nothing, but out of our history, our life, where we live. Quay trở lại với cái hàng đầu tiên của cái slide này, thì có một câu nói là không có niềm tin hay là đức tin nào mà có thể tự mình tồn tại mà có được hết. Mà đúng hơn thì nó phải là được tồn tại ở trong bối cảnh. Điều đó có nghĩa là luôn luôn chúng ta sống tồn tại trong lịch sử. Cho nên niềm tin hay là đức tin chúng ta có được là bởi cái truyền thống, cái lịch sử đó nó cung cấp cho chúng ta. Yeah, we have two types of faith in the Bible, but I get back to this later on after I explaining something different. We have three types of faith. Trong Kinh Thánh có nói tới hai loại đức tin, nhưng mà chúng ta sẽ quay lại cái chủ đề đó sau. Bây giờ chúng ta đi vô một cái hướng khác đã. Yeah, sorry, Brother Phong, this made by me after I sent my PPT to PM. Yeah. So maybe three slices are new. You don't have, which you don't have. It's okay, yeah. This is called adult faith, not children faith. Adult faith in changing times. Đức tin của người trưởng thành trong cái thời đại mà thay đổi liên tục hiện nay.
There are three types of Christian faith, according to Father Diamond Omuk, who is our good friend of all forum, long time. First, devotionalism. Có ba loại. Throughout, okay, Có go ba ahead. loại đức tin của Kitô giáo cho cha Diamond Muchu đó. Thì loại thứ nhất là cái loại devotionalism, có nghĩa là cái chủ nghĩa đạo đức á. Cái loại đó là thuộc về lòng đạo đức hay lòng ngộ đạo. Okay. Throughout much of the southern part of the world, which are normally poor countries, practicing Christians, especially Catholics, are attracted to popular devotions such as novena, processions, pilgrimages to shrines, the Way of Cross, which are familiar to you also, I believe. Thông qua phần nhiều ở miền Nam, các phần ở miền Nam của thế giới đó, thì các Kitô hữu thực hành, nghĩa là những người sống đạo thực tế đó, đặc biệt là những người Công giáo, thì bị thu hút bởi cái lòng đạo đức bình dân, giống như là những cái phong trào novena, procession, rồi đi hành hương đức thánh, rồi là đi đàn thánh giá. The believers in this group are seeking comfort and consolation, many all the time, and the reassurance that God is still with me as we face a calamity or disasters of one type or another. Unworthiness before God. I'm not worthy, God, in front of God. So fear of God's judgments, because I fear that I may be, falling into not heaven, into where? The opposite of the hell, So I'm very afraid. I'm very the fear, which can be underlying motives here. Những cái người sùng đạo này đó, thì họ đang đi tìm kiếm lòng sự an ủi nè, rồi sự thoải mái và sự đảm bảo. Một điều là Chúa vẫn luôn ở với họ khi mà họ phải đối diện với nhiều vấn đề trong cuộc sống. Cái điều cần lưu ý ở đây là họ luôn luôn có cảm giác là không có xứng đáng trước mặt Chúa, hoặc là do động lực của họ là nỗi sợ việc Chúa phán xét. Thì có lẽ là những cái động lực đáng lưu ý ở trong những cái phong trào này. So an invitation to become involved in building up a local faith community like in parish is not likely to appeal to such people. It's not, the welcome by this category of groups. Participation in parish life fades into background against the felt need for God's help to deal with life problems. Đối với những người này á, thì cái lời mời gọi để có thể tham gia vào việc xây dựng những cái cộng đoàn tín hữu địa phương đó, như là giáo xứ, thì hầu như không có được những người như thế bận tâm đến. Việc tham gia vào đời sống của giáo xứ đó hình như nó bị tàn lụi dần đi vào trong cái bối cảnh cái thời đó là họ chỉ mong ước để giải tỏa cái nhu cầu đó là Chúa giải quyết những vấn đề của họ mà thôi. Some made the shift or change to another Christian denomination, like one of the Pentecostal denominations. Their understanding of faith remains very much at the level of what they learn and internalize as a child, as children. There is a little evidence for maturation into more adult ways of integrating their faith. Integrating here is a need to be or need to have focus here. Một số trong số họ thì có lẽ chỉ là muốn chuyển qua những cái giáo phái khác, mà một cái giáo phái rất là phổ biến cái thời đó là cái giáo phái mà thánh thần hiện xuống đó, giáo phái thánh linh đó, rất là nguy hiểm. Cái cách hiểu biết về đức tin của họ thời đó thì vẫn còn ở cái trình độ giống như trẻ em, rất là non yếu, rất là ít bằng chứng cho thấy là họ có sự trưởng thành hoặc là sự hội nhất trong đức tin của họ.
Yeah, this is what we call devotionalism. Maybe I don't hope some of you have this kind of tendency. And next, and we have fundamentalism. Maybe you heard of this. This is a universal phenomenon found in all major world religions, not only Christianity, and every Christian denomination also. Faced with the challenges of life in our postmodern age, many people feel scared of losing their clarity and security, and consequently will fear towards outlets like a secular and religious, with a big, a cross and strong costume, cover up the whole body, and so on and so forth. That offer clear-cut and ambiguous answers to life dilemma. They need a more clear idea, clear belief once and for all. Để kết thúc cái loại trước á, loại đức tin trước thì giáo sư này nói là không mong rằng chúng ta sẽ có cái loại đức tin đó. Còn qua loại đức tin này, đó là loại thứ hai, đó là loại đức tin về trào lưu chính thống. Đây là một cái hiện tượng toàn cầu, hoàn vũ, mà tìm thấy ở nơi rất là nhiều tôn giáo trên thế giới, và ở trong cái Kitô giáo, mọi cái khía cạnh của Kitô giáo. Thì cái này nó phát sinh từ cái việc mà khi phải đối diện với những cái thách thức trong cuộc sống đó, của thời đại là hậu hiện đại, thì nhiều người cảm thấy sợ hãi để mất đi sự clarity là trong sáng, rồi mực rõ ràng, rồi sự an toàn, và hệ quả là họ sợ hãi đủ thứ hết, rồi họ mong đợi rất là nhiều câu trả lời cho những cái mâu thuẫn cuộc sống của họ. Okay, Father Omuk here also mentioned Pentecostal churches. We have many Pentecostal, not so many, but some of them, or charismatic linear groups seem to be offering this quality of reassurance, the clear-cut belief, once and for all belief. The breakdown of authentic community living in a modern society with a swing toward individualism, eventually come to, fall into individualism, may be underlying issue at work here. Có những cái nhóm hiện gọi là linh đạo á, hay là những cái nhóm linh đạo mới này, rồi những cái giáo hội gọi là Chúa Thánh Thần hiện xuống đó, những cái nhóm đó thì có vẻ như là rất là muốn theo đuổi những cái giá trị của cái loại đức tin này. Rồi cái việc mà sa sút của những cộng đoàn sống đức tin một cách đích thực á, ở trong cái thời hiện đại này, có lẽ là do về vấn đề là chủ nghĩa cá nhân nó được phát triển. Thì chính cái việc sa sút đó thì có lẽ là một cái vấn đề đáng lưu ý đang hoạt động mà sinh ra cái phong trào của loại đức tin thứ hai này đây. In other words, this kind of Pentecostal and charismatic groups focus more on individual faith rather than community belief, because we don't have authentic, real community here because of that. And the people belonging to this category shows a clear peculiarity that, character that they believe the words in the Bible literally, which are very dangerous tendency, falling easily into an extreme belief like ISIS or Taliban or other jihadist group in Islam, or fundamental groups in Christianity. Những cái người mà đi theo cái kiểu đức tin này đó thì cho thấy một cái quan điểm rất là rõ ràng rằng họ tin vào nghĩa đen hoàn toàn vào lời Kinh Thánh, và cái cách tin này thì nó là một khuynh hướng rất là nguy hiểm, dễ dàng sẽ bị rơi vào một cái niềm tin cực đoan, giống như cái chủ nghĩa IS, khủng bố IS đó.
hoặc là những cái nhóm bên Hồi giáo là Jihad đó. All right. Next, final stage group is awakening adult faith. They hunger for something more than conventional religious practice provides. They read, reflect, question, dialogue about a range of issues that concern our life, ourselves, in terms of personal and societal values. Cái loại thứ ba này là cái loại là người trưởng thành mà tỉnh thức. Những người này á, thì họ đói khát cái điều gì đó còn lớn hơn tất cả những cái thực hành tôn giáo mà mang tính gọi là thủ tục, hình thức. Những người này á, họ đọc rồi họ phản tỉnh, rồi họ đặt câu hỏi, họ đối thoại về một loạt những cái vấn đề liên quan đến đời sống của họ, liên quan đến những giá trị xã hội và những giá trị của cá nhân. Frequently, the people in this group distrust, don't believe all forms, all kind of a patriarchal, hierarchical authority, including Catholic Church. They react negatively to dualistic worldview, splitting like soul and body, matters, spirit, women and man, and heaven and hell, so on and so forth. Frequently, they are passionate in their pursuit of justice, especially in reference to the urgent ecological issues of our time. They look toward the postmodern open-endedness, not once and for all, but it's evolving all the time, open-ending story with the strong desire to transcend nationalism, tribalism, ethnicity, difference between colors, of formal religions, and even something as personal as a binary distinction, hetero or homosexual. Thông thường thì những cái người này họ không có còn tin tưởng vào bất kỳ một cái hình thức nào thuộc về cái gọi là thẩm quyền gia trưởng hay là thẩm quyền giáo hội đó. Họ phản ứng lại một cách tiêu cực đối với những cái quan điểm nhị nguyên, ví dụ như những quan điểm là phân biệt xác và hồn, phân biệt vật chất và tinh thần. Thông thường thì những người ấy họ đam mê, họ bị cuốn hút bởi việc là đi tìm kiếm công lý, đặc biệt là vào những vấn đề môi sinh cấp thiết trong thời đại của chúng ta. Họ muốn đảo chiều để hướng về một cái kết mở ra rộng hơn trong cái thời đại hậu hiện đại này, với một cái khát khao mãnh liệt để siêu thăng, tìm kiếm sự siêu thăng, để hướng đến chủ nghĩa quốc gia, hướng đến chủ nghĩa bộ lạc, hướng đến chủ nghĩa sắc tộc và những cái tôn giáo mang tính hình thức, và thậm chí là họ hướng đến những cái điều gì đó mà mang tính cá nhân, như là sự phân biệt ra giữa hai cái thái cực gọi là đồng tính hay là dị tính về mặt tính dục. For these people of this group, dialogue is their cherished pathway. Dialogue is that they're must be the effective tool to truth and authenticity. They seek out a kindred spirit, a collective spirits, not individual spirits, and strive to be open to a range of diverse opinions on all the matters of human concern. And they tend to be multi-religious, delighting to experience the diversity of religious custom and ritual which you have in Vietnam. Đối với những cái nhóm phụ này đó thì họ quan tâm tới việc đối thoại, thì đối thoại trở thành con đường của họ để tìm kiếm chân lý và sự thật.
Họ đi tìm kiếm khắp nơi những cái tâm hồn đồng điệu và cố gắng để mở ra với mọi ý kiến trong mọi vấn đề và của con người. Rồi họ cũng có khuynh hướng là đa tôn giáo, và họ cũng rất là vui lòng hay là rất là mong ước được kinh nghiệm một sự đa dạng về các văn hóa và nghi thức tôn giáo khác nhau. Why we should be multi-religious or should be on a dialogue with our other religious tradition? Because it's simply because it is come to our adult faith. It's a deepening and widening our Christian faith. Tại sao chúng ta lại phải đi tìm kiếm những cái này? Thì đó là bởi vì đó là cái nhu cầu trong cái đức tin của chúng ta mà thôi, nhu cầu đào sâu nó, cho nên chúng ta sẽ đặt câu hỏi và tìm kiếm ở nhiều hướng. Indeed, this is a conclusion of this session. So I quit here. No, I'm joking. Đây có thể là một cái kết luận cho cái phần này của tôi. All right. This is Father Diamodomuk, who is the member of MSC. I don't know, maybe Sacred Heart congregations, something like that. A social psychologist offering social ministry predominantly in London, UK, and also he was born in Ireland. He's Irish. There's a work as a couples counselors and AIDS, HIV counselors, and helping homeless people, refugees, and so on and so forth. Have a lot of the books, including quantum theology and many others. Đây là chân dung của cha Om Buchun. Ngài là một nhà tâm lý học xã hội và ngài đang làm việc mục vụ về vấn đề xã hội ở London, Anh. Ngài đã làm việc như là cái người gọi là tư vấn cho các cặp hôn nhân đó, rồi tư vấn cho những người bị HIV/AIDS, rồi làm việc với những người vô gia cư và những người di dân. Rồi ngài cũng là nhà lãnh đạo phổ biến mang tính quốc tế. Rồi ngài cũng làm việc với nhiều chương trình phát triển đức tin trưởng thành, và ngài có rất là nhiều cuốn sách, đã viết nhiều cuốn sách, ví dụ như đã liệt kê ở phía dưới slide. Well, I almost forgot. I introduced him this way properly. I think it's this appropriate way to introduce him. He's an expert or creator or facilitator program on adult faith development here in Ireland and in London and also United States a long time. Ngài là một cái chuyên gia về những vấn đề về quan tâm sự phát triển trưởng thành đức tin. Okay. All right. Okay. Now we have two different kind of faiths in the Bible. So first one is the inner conflict of Saint Paul, Apostle Paul, Romans chapter 7, verse 15 to 25. Giờ chúng ta trở lại cái chỗ hồi nãy, đó là có hai loại đức tin được nói trong Kinh Thánh. Thì loại đức tin thứ nhất là một cái loại đức tin gọi là mâu thuẫn nội tâm đó, tạm gọi vậy. Thì do Thánh Phaolô nói đến ở trong thư Roma. Do you think that Saint Paul or Apostle Paul is a perfect believer? The Bible doesn't say so. He's still very much conflict, internal, have the experience of internal conflict within him. Ok, các bạn có nghĩ Thánh Phaolô là một cái người gọi là mâu thuẫn không? Thì ngài có nói đến một cái loại đức tin cũng có gì đó mâu thuẫn trong nội tâm. So I read for you some part highlighted in blue. I do not understand my own actions, for I do not do what I want, but I do the very thing I hate. For I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I do.
Wretched man that I am, how poor I am. Who will rescue me from this body of death? God save me, mercy on me, things like that, you know. So thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then, with my mind, I am a slave to the law of God, but with my flesh, I am a slave to the law of sin. Tôi xin đọc cái đoạn kinh thánh này về Thánh Phaolô đây. Thánh Phaolô nói rằng là tôi cũng không hiểu tôi đang làm gì nữa, vì cái điều tôi không muốn làm thì tôi lại làm, cái điều tôi muốn làm thì tôi lại không làm. Thì thật là con người tôi thật là khốn nạn, ai sẽ cứu tôi khỏi cái thân xác phải chết này đây? Thì tạ ơn Thiên Chúa qua Đức Giêsu Kitô Chúa của chúng ta. Chính vì thế mà với trí óc của tôi đó thì tôi lại là nô lệ cho lề luật của Thiên Chúa, nhưng mà ở trong xác thịt thì tôi lại là nô lệ cho luật của tội lỗi. Yet Apostle Paul is also on the way to mature faith, not has the belief or faith in once and for all. So his faith is not perfect as it is in the Bible. Ngay cả Thánh Phaolô đó cũng phải trải qua rất là nhiều cái đấu tranh nội tâm để có một cái sự trưởng thành đức tin, chứ ngài không có phải là được ơn một lần rồi thôi và nó hoàn hảo ngay. So suppose you are the same as Saint Paul. First, if you don't know yourself, if you don't know your strengths and limitation, your faith will not deepen and develop. Second, even if you know yourself, it's useless if you don't reflect on the limits and try to overcome them. Hãy giả định là bạn cũng giống như Thánh Phaolô á, thì có một vài điều. Thứ nhất, nếu bạn không có biết chính mình thì bạn cũng không biết được cái điểm mạnh cũng như cái giới hạn của mình. Vì thế nên đức tin của bạn sẽ không được đào sâu và phát triển. Thứ hai, ngay cả khi mà bạn biết chính mình thì cũng là vô ích nếu mà bạn không có phản tỉnh về giới hạn của mình và cố gắng để vượt qua hay là chiến thắng chúng. Number three, when you try to overcome it, your human limit comes bigger, and you confess how miserable you are, like Apostle Paul. It's the moment when you collapse with so much despair. You feel it on the special occasions, but it is even more disastrous whenever you encounter such experience in daily life. Điểm thứ ba, khi bạn càng cố gắng chiến thắng những giới hạn của mình đó, thì bạn lại càng nhận ra giới hạn của mình và bạn sẽ nhận thấy mình thật là thảm hại, giống như Thánh Phaolô đã nhận thấy. Thì chính cái thời điểm đó, khi mà bạn cảm thấy sụp đổ với quá nhiều cái thất vọng, bạn cảm thấy nó trong một vài dịp đặc biệt, nhưng mà nó là còn thảm hại hơn nữa bất cứ khi nào mà bạn phải đối diện với những kinh nghiệm ấy trong đời sống hàng ngày. So all you and I should do is that you must cling to God, crying, God have mercy on me. God will save me when I am hanging on to live. This is the moment when faith is put to the test. Or this is the moment when you experience God in a deeper way. Cho nên để thoát được cái điều đó thì chúng ta giống như Thánh Phaolô cần phải gắn mình vào Chúa và phải kêu gào lên Chúa rằng: lạy Chúa, xin hãy thương xót con, và chính Chúa sẽ cứu chúng ta khi mà chúng ta cố gắng để có thể sống với Chúa. Đây là khoảnh khắc mà đức tin của chúng ta sẽ bị thử thách. Another the parable in the Bible, parable of the barren fig trees cannot produce any fruits simply.
Loại đức tin thứ hai thì được diễn tả trong cái dụ ngôn về cây vả không ra trái trong tin mừng Thánh Luca. So it's very short. I read for you a whole parable. Then he told this parable. He means Jesus Christ. A man had a fig tree growing in his vineyard, and he went to look for fruit on it, but did not find any. So he said to the man who took care of the vineyard, "For 3 years now I've been coming to look for fruit on this fig tree and haven't found any. Cut it down. Why should it use up the soil?" "Sir," the man replied, "leave it alone for 1 more year, and I will dig around it and fertilize it. If it bears fruit next year, fine. If not, then cut it down." Cái loại đức tin thứ hai này tạm gọi là cái tính thần bí, được nói trong Kinh Thánh đó. Thì xin đọc ở đây, đó là Chúa Giêsu kể một dụ ngôn. Đó là một người đàn ông đã trồng một cái cây vả ở trong vườn nho của ông, và khi ông ra ông xem tìm trái của nó đó, nhưng mà ông không thấy trái. Cho nên ông ta nói rằng đó là cái người chăm vườn á, rằng là đã 3 năm rồi mà ta đã ra xem coi cây vả này có trái không, và chẳng thấy nó có trái nào cả, cho nên hãy cắt nó đi, hãy chặt nó đi. Tại sao lại phải sử dụng nó mà làm hại đất? Thì cái người làm vườn nho mới trả lời là: thưa ông, hãy để thêm 1 năm nữa và tôi sẽ đào đất xung quanh và sẽ bón phân cho nó. Nếu năm sau mà nó ra trái thì tốt, còn nếu nó không ra trái thì lúc đó hãy chặt nó cũng không muộn. Very simple parable, which we don't know how to, produce the meaningful, some kind of a lesson for our faith. But it was, Teresa of Lisieux. I will get back to her later. How we understand, how we interpret the parable. Traditional, untraditional interpretation here. Number one, God always give a last chance in Jesus Christ, like found in the sentence, "Sir, leave it alone for 1 more year." Chúng ta có thể thấy là cái dụ ngôn này cũng dễ hiểu, đơn giản, và có hai cách truyền thống mà thường hay được chú giải. Cách thứ nhất đó là nhấn mạnh vô vấn đề là 1 năm, thì để nói cái thông điệp rằng Thiên Chúa luôn luôn cho chúng ta một cơ hội thứ hai, hay là cơ hội cuối cùng trong Đức Kitô. The second, criticism of the attitude of the owner of the fig tree or vineyard, expecting fruit without a trouble. Jesus, who criticized the owner who does not care for the fig tree but just wants a fruit, like found in the sentence, "I will dig around it and fertilize it," by the not owner but the laborer. Có cách chú giải thứ hai là lại nhấn mạnh vô là phê bình một cái hành động vô lý của cái người chủ đó, là chỉ mong mỏi là có trái để ăn, mà lại không có quan tâm đến việc là phải chăm sóc nó. Another interpretation, which is more in a mystic way, from Saint Teresa of Lisieux in France. Not only the text's 3 years, but also until next year, and the repetitive act of digging and the manure with the shovels itself is where self-transcendence occurs. Self-transcendence happens. Có một cách giải thích mang tính thần bí từ Thánh Teresa hài đồng Giêsu. Thì cách giải thích này thì không chỉ nói đến về cái 3 năm mà bản văn Kinh Thánh nói đến, mà còn nhấn mạnh đến yếu tố là cho đến năm sau.
và nhất là nhấn mạnh đến yếu tố là cái hành động lặp đi lặp lại, là hành động đào, rồi hành động bón phân cho cái cây. Thì chính những cái hành động đó để diễn tả là việc siêu thăng hay là siêu vượt chính bản thân mình, self transcendence, nó sẽ xảy ra. Yeah, working with the shovel itself, and this is the place where self-transcending happening. What is got to do with this kind of working with the mysticism interpretation, mysticism from Saint Therese of Lisieux? You Để can giải thích, look at. để All giải right. thích thêm á, là để nói tới cái việc đó là cái thần bí ở đây á, không chỉ là một cái kinh nghiệm bùng nổ xa xôi, mà nó nằm ở trong cái đời sống hàng ngày á. Khi mình làm việc, mình bón phân hay là mình chăm sóc cho đức tin của mình, thì cái việc siêu vượt bản thân nó xảy ra, thần bí xảy ra. Right. Okay, suggestion of Saint Teresa of Pope Francis on myself. Teresa's interpretation, not only the text 3 years, but also until next year. And repetitive act of digging a manure with the shovel itself is where transcendence occurs. This one is like emphasizing that God's experience is not something different from everyday life. This shows the mystery of daily life and the mystery of faith, that experiencing God and becoming one with God. Đây là tư tưởng không chỉ của Thánh Teresa mà còn là tư tưởng của Đức Thánh Cha Francisco, để nhấn mạnh đến tính thần bí trong đời sống hàng ngày. Thần bí không có gì xa lạ với những hành động hàng ngày hết, và trong đời sống hàng ngày thì chúng ta cũng có thể kinh nghiệm Thiên Chúa và trở nên một với Thiên Chúa. So my reflection, what does it mean by this? Every moment in daily life we could feel, smell, hear, touch, taste, breathe, and see God through everything we meet in the moment, no matter how small it is. The thing is that how deeply you feel God's presence through them is the way to become oneness with God. Đây là phản tỉnh của tôi, nghĩa là của giáo sư đang trình bày đó. Thứ nhất là những điều này có nghĩa gì? Có nghĩa rằng trong mỗi thời khắc đời sống hàng ngày của chúng ta thì chúng ta có thể cảm nhận, ngửi thấy, nghe thấy, đụng chạm được và nếm và thở và nhìn thấy được Thiên Chúa thông qua mọi thứ chúng ta gặp gỡ, dẫu cho nó nhỏ bé đến bao nhiêu chăng nữa. Và cái việc mà là chúng ta gắn sâu vào Chúa sâu đến đâu thì thông qua những cái thụ tạo của Ngài thì là một cách để chúng ta trở nên một với Thiên Chúa. If then, how do you know that you are united with God as such? In other words, how do you know that such alignment is self-transcendence and authentic? It could be provided by your feelings of gratitude, joy, and humility. Thế thì làm sao chúng ta biết chắc được là chúng ta đang kết hợp với Thiên Chúa như thế? Thì nói cách khác là làm sao chúng ta biết được những cái soi sáng như thế là những cái kinh nghiệm siêu thăng, tự siêu thăng, hoặc là kinh nghiệm thực sự về Thiên Chúa. Thì chúng ta có thể thấy những dấu chỉ như là cái cảm giác mà chúng ta biết ơn, những cái cảm xúc về niềm vui, và nhất là cái cảm nhận về lòng khiêm tốn. So there is Pope Francis' suggestions. The best way to identify whether our prayers are real is to look at how our lives have transformed into the light of mercy. He put on stress on mercy. Đây là đề nghị của Đức Francisco. Cái cách tốt nhất để chúng ta nhận ra rằng là những lời cầu nguyện của chúng ta có phải là thật sự hay không, là chúng ta hãy nhìn vào cái cách chúng ta sống,
xem đời sống của chúng ta nó đã được biến đổi hoặc được hòa tan vào trong ánh sáng của lòng thương xót Chúa hay không. So we have a long way to go. So I think make it quick after this. Linked to everyday mysticism in Laudato Si, there is a mystical meaning to be found in a leaf, in a mountain trail, in a dewdrop, in a poor person's face. Number 233 in Laudato Si. Chúng ta sẽ đi nhanh phần này vì chúng ta đã học qua cái tông huấn này rồi. Thì để nối kết vào trong tính thần bí trong đời sống hàng ngày ở trong cái tông huấn về Laudato Si, thì có một cái ý nghĩa mang tính thần bí mà chúng ta có thể tìm thấy nơi những chiếc lá, nơi những cái ngọn núi, những cái con đường mòn lên núi đó, nơi những cái giọt sương và nơi gương mặt của người nghèo ở trong số 233 của Laudato Si. Pope Francis introduced in the same article, number 233, he introduced a Muslim writer or mystic named Ali al-Khawas, who stressed from his own experience the need not to put too much distance between the creatures of the world and the interior experience of God. In other words, we could God inside me, within me. So don't make a distance from the things in the world and myself. Đức Francisco tiếp sau đó là trích dẫn một tác giả về thiên liêng. Tác giả này là người Muslim, là Hồi giáo, tên là Ali al-Khawas. Tác giả này nhấn mạnh đến việc đó là chúng ta là không nên đặt ra khoảng cách quá lớn giữa thụ tạo của Thiên Chúa trong thế giới và cái kinh nghiệm nội tâm của chúng ta về Thiên Chúa. Thì giáo sư giải thích thêm là vấn đề là chúng ta có kinh nghiệm về Thiên Chúa, đa phần chúng ta nói là trong nội tâm, nhưng bây giờ đã có một cái điều hướng đó là đừng có tách biệt cái kinh nghiệm nội tâm quá xa với lại việc chúng ta sống ở trong thế giới, là kinh nghiệm thấy Chúa trong thế giới nữa. According to Ali al-Khawas, he experienced God within the daily life, like when the wind blows, the trees sway, water flows, flies buzz, doors crack, birds sing, or in the sounds of strings of flutes, or the sigh of the sick, the groans of afflicted. Đây có thể thấy là những người đi theo đường hướng này có thể nhận ra Thiên Chúa đó ở nơi đó là những ngọn gió đang thổi này, như những cành cây đang đung đưa, như dòng nước đang chảy, nơi những cái con ruồi đó nó đang bay này o đó, rồi những cánh cửa kêu cọt kẹt, rồi những tiếng chim hót, rồi trong những cái âm thanh của đàn ca, của sáo trúc, và nơi những cái tiếng thở dài của người bệnh, rồi những tiếng gào thét của những người bị áp bức. There's many different examples or cases happening in your life, in your daily life. Through them, you could feel, you could experience God, which is mystic. It's a mysticism, according to Saint Therese of Lisieux, and according to the Pope Francis, and also according to Ali al-Khawas. Đó, cho nên chúng ta thấy có rất là nhiều cái cách để tìm gặp Thiên Chúa mà có thể xem là thần bí, qua Thánh Teresa Hài Đồng Giêsu, qua Đức Francisco, thậm chí là qua những tác giả của tôn giáo khác nữa. This is Teresa of Lisieux, name, has a nickname, Little Flower. Đây là She's only light. Đồng. Okay, all right. Okay, keep going. Right, and she said she's the kind of the toy of a baby Jesus. The small path to holiness becomes the way to accept all the everyday pain that comes from communal life to Teresa.
All daily opportunities to restrain the urge to judge and condemn colleagues for the extent of Teresa's patience and forgiveness. Ví dụ tiêu biểu đó là Teresa hài đồng đây, thì ngài được xem như là bông hoa nhỏ của Thiên Chúa đó, mà nở trong vườn hoa của Thiên Chúa, rồi là ngài gọi chính ngài như là cái đồ chơi của trẻ Giêsu, và cái con đường hèn nhỏ bé cuốn sách của ngài đó để đạt đến sự hoàn thiện đã trở thành cái con đường đó là chấp nhận mọi cái đau đớn hàng ngày đến từ đời sống cộng đoàn. Đối với Teresa thì mọi cơ hội hàng ngày mà giúp cho ngài là không có phán xét, kết án những người đồng môn, thì việc đó giúp ngài mở rộng được lòng kiên nhẫn và phát triển được sự tha thứ. I think it is very difficult for not only for Teresa but also all of us to experience God through our pain, our sufferings. But she suggested here, rather than all the small things happening in daily life, but he talking about pain she experienced through which she could experience God, which is very difficult, isn't it? Giáo sư muốn nhấn mạnh yếu tố là không chỉ là Teresa tìm thấy Chúa nơi những cái nhỏ nhặt trong thế giới, nhưng mà còn thấy Chúa nơi những cái đau đớn trong đời sống hàng ngày, và điều này rất là khó khăn. Right. And this is a different, Teresa of Avila. Teresa of Lisieux, the little flower, was named after Teresa of Avila and had this saint as a teacher. And at the age of 9, when she was 9, she wanted to, join the congregation, Carmel Monastery, but not accepted because too young. Then now only 9 years, the girl, how could be accepted by the congregation? And finally was admitted at age 15, which is also very early as a nun. Đây là Thánh Teresa Avila. Thánh Teresa hài đồng thì được đặt tên theo Thánh Teresa Avila, và Thánh Teresa hài đồng nhận Thánh Teresa Avila là thầy của mình. Và vào lúc 9 tuổi thì Thánh Teresa hài đồng thì đã mong ước được vào tu viện Carmel ở Siena, nước Pháp, và rồi cuối cùng ngài được nhận vào ở tuổi 15. Thực ra tuổi 15 là rất trẻ, theo giáo luật là cũng chưa được vào dòng đâu, nhưng mà ngài đặc biệt được nhận vào. Yeah, we have another saint here, Saint Catherine of Siena. Catherine of Siena was a lay woman, but has been portrayed like this, as if she was a nun, like the one in the picture above. Do you know why? Ở đây là Thánh Catherine of Siena. Ngài được tuyên phong là tiến sĩ của hội thánh cùng với Thánh Teresa Avila đó. Ngài là một trong 4 phụ nữ gọi là được phong thánh nổi tiếng trong giáo hội. Thực ra ngài là một giáo dân, nhưng mà các tấm hình chúng ta thấy thì lại mô tả ngài như là một tu sĩ. If you are interested in these questions, please take this as your homework, and then we could meet next session for all brothers, and then we could talk about it. Giáo sư hỏi là các bạn có biết tại sao lại xảy ra chuyện ấy không? Thì giáo sư nói là chúng ta có thể về nhà nghiên cứu, rồi bữa sau có dịp chúng ta sẽ bàn sâu hơn về vấn đề này. Yeah, and we have 2 Teresas and Catherine of Siena, and there's another one. Her name is, we have 4 doctors of the church, female doctors of the church. Bingen, yes, she's name is, I forgot. Anyway, we have a lot
male doctors, but only 4 female doctors, including those 3. Chúng ta có tổng cộng là 4 tiến sĩ hội thánh nhưng mà là phái nữ. Thì chúng ta nãy giờ đang nói đến 3 vị, còn vị thứ tư là Hildegard Bingen đó. Vị này là ai thì cũng không nhớ lắm. Yeah, here is Hildegard of Being. Her name is Hildegard of Being. There's a 4. So who are they? Who do you think they are? Is it a different one? The same one? Look quite different, isn't it? It's a Bạn black biết one. ai đây không? Is maybe Westerner, but he's African maybe. His hair is very curly, so it's Đây not là look like một vị thánh thôi, đó là thánh Augustino, nhưng mà được mô tả qua 2 truyền thống khác nhau. Đó là truyền thống Đông phương bên tay trái, còn truyền thống Tây phương bên tay phải. How about this? This picture, you know everybody who he is very familiar to us. How about this one? Very strange and very, not met before. Who are they? How about this one? Which image close to real Augustine? This Westerner with the curly hair and the white color, and this one is the black skin and the curly hair. This different one? No, same one. Yeah. Cùng một thánh nhưng mà được diễn tả khác nhau đó. Ngay cả Chúa Giêsu cũng được diễn tả khác nhau. Rồi ở đây cũng là hai hình ảnh khác nhau về thánh Augustine nữa. Vẫn là bên đông phương bên tây phương. Yeah, this is the one also same. Same Augustus. But a different description or portray here. Why? Because you experience the French colonialism. We experience also French colonialism for a certain period of time, not so long like you in Vietnam, but through the whole year, maybe 2,000 years, the Western power, Western Christianity, predominantly all of the Africa, Latin America, even Asia. So when you look at this picture, we always take the left side as Jesus, not the right side. But according to the data, analysis and coming up with the real the image of Jesus is close to the picture on the right side. It's produced by the supercomputer, not the Western descriptions or portray of people. Các bạn có biết tại sao lại xảy ra điều này không? Thì lý do là vì người phương Đông hay là Đông Nam Á chúng ta đó đã bị người Pháp đô hộ rất là lâu. Ở bên nước Hàn Quốc thì cũng bị, nhưng mà không có lâu bằng ở Việt Nam của chúng ta. Nhưng mà người Pháp không chỉ đô hộ ở Đông Nam Á mà còn đô hộ ở phía châu Phi rồi nữa, khắp nơi nhiều nơi trên thế giới lắm. Bởi vậy cho nên là cái văn hóa của người Pháp á, thì làm cho chúng ta luôn luôn nghĩ Chúa Giêsu là cái hình bên trái, đó là da trắng, tóc dài rất là đẹp, theo tiêu chuẩn đẹp của người phương Tây. Nhưng thực tế thì bây giờ các học giả cho thấy là Chúa Giêsu thì gần hơn với cái hình bên phải, là da ngăm đen của người Trung Đông, vì Chúa Giêsu là người Palestine. Thì nó có sự phân biệt là bởi vì văn hóa và vấn đề truyền giáo rồi đô hộ của Pháp thì trước giờ. I'm not saying we deny this kind of the portray left side, but what I'm saying is we need to retrieve or recover the picture like the right side in order to find our roots, the real Jesus as our neighbor, not something, the someone in the heaven, not the someone in the abstract, but he's really, the person like us. Tôi không có khuyến khích đó là phải bỏ cái hình bên trái đi với những cái thói quen của chúng ta, nhưng mà chúng ta cần phải phát triển đức tin của mình bằng cách là đi tìm lại cái gốc. Chúa Giêsu thực sự là ai, hình dáng ra sao, và tìm lại cái gốc đó để làm cái gì?
là để chúng ta không có biến Thiên Chúa thành cái gì đó là trừu tượng xa xôi ở trên trời, nhưng mà thực sự Thiên Chúa đã làm người và rất là gần gũi chúng ta. Đó là mục đích. All right. Okay. So experience God in the daily life. Maybe we could skip this one, but yeah, we need to. Number one, it is kind of a warning. Do not be misled by the words such as mystery or mystery experience or spirituality. Spirituality or mysticism is not a particular area and a state of faith. The prayers of your daily life are mystery and spirituality in which you experience God in a mystic way. Có thể chúng ta bỏ qua phần này, nhưng mà phải nói về cái điểm số 1, đó là kinh nghiệm về Thiên Chúa trong đời sống hàng ngày đó. Chúng ta đừng có bị ngôn ngữ nó lừa dối bằng những cái từ như là thần bí, rồi kinh nghiệm thần bí, rồi là những cái từ linh đạo. Thực sự mà nói thì linh đạo hay là thần bí thì không phải là một cái tình trạng đức tin đặc thù nào đó quá xa lạ. Những cái lời cầu nguyện trong đời sống hàng ngày của chúng ta thì đã mang tính thần bí và mang tính linh đạo rồi. Okay, move to number 4. Spirituality is the power to question faith, the will to practice faith. A person with a deep spirituality is a person who has the will and power to practice God's will patiently, even though there are many difficulties in reality. A spiritual person is, after all, a person who tries to practice faith. Therefore, be careful, people who discriminate from our life, our daily life, by saying that we are deep in spirituality or we are people who emphasize it too much. Qua điểm thứ 4, linh đạo thực sự là một cái sức mạnh để có thể truy tìm hay là chất vấn hay là đào sâu về đức tin. Linh đạo cũng là cái ý chí để mà thực hành đức tin. Một người mà chìm sâu trong linh đạo đó thì thực ra là một người mà có được cái sức mạnh ý chí để thực hành ý của Thiên Chúa một cách kiên trì, dẫu cho họ gặp bao nhiêu khó khăn trong cuộc sống. Một người gọi là thiên liêng á, thì sau cùng thì là một người phải là thực hành đức tin thôi. Vì thế cho nên hãy cẩn thận với những cái người mà phân biệt quá sâu, quá tách biệt đời sống hàng ngày và cái thần bí, với những cái câu nói như là chúng ta phải chìm sâu trong linh đạo, hoặc là phải cẩn thận với những người đó là nhấn mạnh quá nhiều cái chiều kích đó là linh đạo mà tách biệt với cuộc sống này. Okay. Now we just come to rejoice and be glad. The apostolic exhortation does not give theories about what constitutes holiness, but Francis offered the Beatitude as the path to holiness. Bây giờ chúng ta mới đi vào cái tông huấn vui sướng và hân hoan đây. Thì cái tông huấn này thì không có cho chúng ta những cái lý thuyết xa vời về việc nên thánh. Đức Giáo hoàng Francisco đã cung cấp hay là đề nghị chúng ta các mối phúc như là con đường để nên thánh. Jesus explained with the great simplicity what it means to be holy when he gave us the Beatitude. The Beatitudes are like a Christian's identity card, number 63 in Gaudete, Exultate. And another one is the word happy or blessed. Thus, it becomes a synonym for holy. It expresses the fact that those faithful to God and His Word, by their self-giving, gain true happiness, number 64. Cụ thể thì Chúa Giêsu đã giải thích rất đơn giản ý nghĩa của việc nên thánh khi Ngài đã giảng về 8 mối phúc.
Các mối phúc thì giống như là cái thẻ nhận dạng của một Kitô hữu vậy. Điều này được nói ở số 63. Rồi thứ hai là những cái từ như là hạnh phúc hay là được chúc lành, vì thế sẽ trở thành đồng nghĩa với cái từ thánh thiện. Những cái từ ấy diễn tả việc mà những tín hữu trung thành với Thiên Chúa đó và lời của Ngài, thì qua cái việc là bỏ mình thì sẽ đạt được cái hạnh phúc đích thực ở số 64. In number 66, Pope Francis asked urged to do very difficult tasks like each of Beatitude is an invitation to go against the flow. In other words, to go against your time, the times you live. So you don't follow what the people follow. Ở số 66 thì Đức Francisco đề nghị chúng ta một cái điều khó khăn. Đó là Ngài nói rằng mỗi phút thực ra là một lời mời gọi để đi ngược dòng đời, nghĩa là đi ngược lại với những gì mà thời đại đang mời gọi chúng ta. Vậy. Right. So, okay. As you know, Beatitude, what Beatitude means in the Bible, like blessed are the poor in spirits, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. And also, blessed are the merciful, they'll receive mercy, and those persecuted for righteousness, the kingdom of God is theirs. And rejoice and be glad. Exactly the words of the recommendation from this Beatitude Bible in the Bible. Bát phúc thì có lẽ chúng ta biết hết rồi, nhưng mà nhắc vắn tắt lại ở đây thì là phúc cho ai nghèo về tinh thần đó, vì nước trời là của họ này. Phúc ai đói và khát sự công chính, vì họ sẽ được thỏa lòng. Rồi phúc cho ai là phải có lòng thương xót, vì họ sẽ nhận được lòng thương xót. Phúc cho ai bị bách hại vì sự công chính, vì nước trời là của họ. Rồi nói chung là đây là những điều đi ngược dòng đời đó. All right. So Beatitude is in Gaudete, Exultate. It's being poor in heart, which is holiness. It says Beatitudes compared to thee, in comparison to thee, the holiness. So first, being poor in heart, which is holiness. Knowing how to mourn with others, that is holiness. 80 phút được diễn tả ở trong tuân huấn vui sướng và hân hoan như sau. Về hai điều đầu tiên, đó là nghèo về tinh thần. Nghèo về tinh thần có nghĩa là một sự nghèo khó trong con tim, nghĩa là con tim còn có chỗ để chứa Thiên Chúa, chứa những điều tốt đẹp, thì đó là thánh thiện. Điểm thứ hai là phải biết cùng đồng cam cộng khổ với người khác, phải biết cùng đau khổ với người khác, với những người đau khổ, thì đó cũng là sự thánh thiện. And in other words, in number 77, Pope Francis suggests hungering and thirsting for righteousness, that is also holiness. And the number 80 in Gaudete Exultate, seeing and acting with mercy, that is also holiness. Hai điểm sau là ở số 77 thì đói khát sự công chính, thì đó là sự thánh thiện. Và điểm số 80 thì là việc mà nhìn thấy và hành động với lòng thương xót, thì đó cũng là định nghĩa của sự thánh thiện. But we need to consider or wrestle with the sentence like a praise, like a poor in spirit, wealth ensures nothing, on the top in this slide, on the top in black. Poor in spirit, the wealth ensure nothing. If wealth ensure nothing, we don't need to have an agony like the word sustainable development. Sustain development.
You know, we need to have one stone for two sparrows, because the development, economic or human development, one thing, quite another is the sustainability. So how could we have two sparrows for one stone? That is a big problem. So sometimes wealth ensures something. Otherwise, that means we don't need to any development of economy. It's very difficult to answer. Mà giáo sư lưu ý cái câu đầu tiên á, cái chỗ in đậm đó là nghèo trong tinh thần, thì có cái trong ngoặc kép đó là Đức Thánh Cha nói tài của cải đó thì không có đảm bảo được gì hết trơn á. Thì giáo sư cũng có phản tỉnh về câu nói này. Thì ngài muốn nói rằng đó là thực ra phải phân biệt ra hai địa hạt thiên liêng và địa hạt vật chất. Câu nói này có thể áp dụng được cho địa hạt thiên liêng, sự phát triển thiên liêng, thì nó không lệ thuộc vô vấn đề là có tài sản. Tuy nhiên đối với đời sống thực tế của chúng ta đó, thì tài sản thực ra là cũng có thể đảm bảo được cái gì đó, cũng giúp cho sự phát triển về kinh tế, về xã hội, chứ không phải là không. Bởi vậy nên phải hiểu cái câu này cho nó đúng nghĩa. All right. Okay. Church militants in Gaudete, Exultate. Number 7, in their daily perseverance, I see the holiness of the church militants. Very often, it is a holiness found in our next door neighbors. Those who living in our midst reflect God's presence. We might call them the middle class of holiness. There are three important words. Church militants, the militants not using, that means like using, violence. No, not that kind of. Church militant is not negotiate to have our faith or not. No, there is no such negotiation as long as church militant is concerned. Church militant has a strong faith. There is another important word is like next door neighbors as a saint, and also middle class of holiness. Tiếp tục là nói đến sự thánh thiện và nói đến giáo hội chiến đấu ở trong cái tông huấn này. Thì cái số 7 nói là trong cái việc đời sống bền gan vững chí hàng ngày của các tín hữu đó, thì tôi nhìn thấy sự thánh thiện của một giáo hội chiến đấu. Và thông thường thì sự thánh thiện đó nằm nơi những cái người ngay bên cạnh của chúng ta, sát bên cửa đó, là người ngay bên cạnh đó, những người mà sống trong sự hiện diện của Chúa, và chúng ta gọi đó là cái tầng lớp trung lưu của sự thánh thiện. Thì giáo sư giải thích thêm cái từ church militant. Militant có nghĩa là chiến đấu đó, là chiến sĩ đó. Thì ở đây không có nghĩa là chúng ta mà phải thỏa hiệp với cái việc dùng bạo lực. Thực sự cái từ này nó mang ý nghĩa thiêng liêng, để nói là chúng ta không có thỏa hiệp với nó, mà chúng ta luôn luôn chiến đấu để có thể vượt qua nó. Yeah, Pope Francis mentioned the praise middle class of sainthood, not much in the sense of midcore or middling or something in between or neutral position. No, not these kind of things, but in the sense of availability to everyone. So middle classes are huge, right? Not on the top, not on the bottom, but it's a middle class like a diamond. The portion in between is quite many. So it shows availability to everyone. And also seeking the church militants as next door saints who do not compromise with the times in order to achieve full holiness and always move forward in their daily lives. Đức Thánh Cha Francisco nhắc đến cái cụm từ đó là các thánh ở tầng lớp trung lưu. Thì cụm từ này nó không có nghĩa là tầm thường, đây là các thánh tầm thường, nhưng thực sự nó mang một cái ý nghĩa, đó là những cái người nên thánh ở mức độ là họ luôn luôn sẵn sàng dấn thân cho người khác, cho mọi người. Ngài cũng tìm kiếm cái gọi là giáo hội chiến đấu,
nơi những cái vị thánh ngay bên cạnh của chúng ta. Đó là những người không bao giờ thỏa hiệp với thời đại, và những người này không thỏa hiệp để đạt được sự thánh thiện trọn vẹn, viên mãn, và những người này luôn luôn tấn tới trong đời sống hàng ngày của họ. Gaudete Exultate gives a realistic and unromanticized view on the life of a saint by saying, not everything a saint says is completely faithful to the gospel. Not everything she or she does is authentic or perfect. What we need to contemplate is the wholeness of their life, their entire journey of growth in holiness in number 22. Ở số 22 của tông huấn này thì lại đưa ra một cái nhìn thực tế và cũng chẳng có gì lãng mạn về đời sống của các thánh. Nói rằng không phải thánh nào thì là thánh rồi thì nói cái gì nó là cũng trung thành hoàn toàn với tin mừng đâu, rồi cũng chẳng phải là tất cả những gì họ làm thì cũng là hoàn hảo đâu. Cái chúng ta cần phải chiêm nghiệm về họ đó là sự tròn đầy hay là tính toàn bộ trong đời sống của họ. Hãy nhìn vào cả hành trình phát triển trưởng thành trong sự thánh thiện của họ thì mới đúng. Remember the Apostle Paul, whose agony is very, very much disappointed by Paul himself. He's not perfect, he's not perfect. So he has a lot of agony, and he's a lot of internal conflict. So what we need, what Pope Francis suggested here, to think it over. I mean, consider that or contemplate that the whole life, wholeness of his life toward his journey of being holiness or faithful to God and so on and so forth. Hãy nhớ lại thánh kinh nghiệm của thánh Phaolô đó, như chúng ta nói đầu bài thì ngài cũng phải vật lộn với đức tin của mình, chứ ngài cũng không có phải là hoàn hảo ngay. Ở đây thì cũng vậy, chúng ta phải nhấn mạnh đến cái tính toàn thể trong đời sống các thánh đó, cái tiến trình toàn thể, phải để ý đến chỗ đó là điều Đức Francisco đã muốn nói đến. Okay, let's skip the cyber space also, important these days. So Francis insisted on the need for holiness in all parts of the life, including cyberspace. Đức Francisco cũng đề nghị muốn nói đến cái nhu cầu phải nên thánh trong tất cả mọi khía cạnh của đời sống, bao gồm cả đời sống online, đời sống internet. Internet and other things also. Okay, and relationship between beatitude and justice in Gaudete Exultate. The Beatitudes, the teaching of Jesus, is going against the flow of time I mentioned before, which can be said to reveal Pope Francis' view of justice. Beatitudes are in no way trite, easy to get, or undemanding. Quite the opposite. We can only practice them if the Holy Spirit fills us with his power and frees us from our weakness, our selfishness, our complacency, and our pride. Ở số 65 thì khi nói về các mối phúc đó mà đi ngược lại với dòng đời đó, thì những điều này có thể cho thấy cái nhìn của Đức Francisco về công lý. Các mối phúc thì không phải là dễ đạt được, mà các mối phúc cũng không có thiếu đòi hỏi. Ngược lại thì đúng hơn, chúng ta chỉ có thể sống theo các mối phúc nếu mà chúng ta có được thần khí phù trợ
ban ơn với sức mạnh của Ngài và giải thoát chúng ta ra khỏi những yếu đuối của chúng ta, ra khỏi những cái ích kỷ, ra khỏi những cái tự kiêu tự đại của chúng ta thì mới làm được. In particular, those who cry for justice for their neighbors and communities, those who desperately desire justice and longing for righteousness in number 77. Nên để đạt được thì một cách cụ thể thì phải là những người mà luôn luôn khát khao hay là nài xin Thiên Chúa, nài xin có được công lý cho những cộng đoàn hay là người thân tín hữu của mình. Đó là những người mà hết sức desperately, hết sức ước ao công lý, khát khao được sự công chính. All right. And again, we have righteousness. For this, many people persecuted. And we have justice for ecology. Yeah, Francis' integral ecology explained in detail in his Be Praised or Laudato Si, which stresses the cry of the poor is the cry of the earth, can also be said to penetrate at the perspective and attitude of justice. Chỗ này để nói tới cái sự công chính đó, thì phía dưới ý thứ hai, Đức Francisco có nói đến đó là cái nền sinh thái học thống nhất toàn thể, thì nó được giải thích ở trong cái Laudato Si ấy, thì nó nhấn mạnh đến cái việc đó là cái lời than khóc của những người nghèo chính là lời than khóc của trái đất, và nó có thể được xem như được ứng dụng ở trong như là một cái thái độ hay quan điểm về công lý của Đức Francisco luôn. All right. And mysticism in Gaudete Exultate. Gaudete Exultate presents a mysticism of daily life as a guide. Francis clearly states that this document is not a document on virtue, and it has no intention to explain the definition or concept of virtue. Rather, my modest goal is to propose the call to holiness in practical way for our own time, with all its risks, challenges, and opportunities. Ở đây nói đến tính thần bí ở trong cái tông huấn này, thì chúng ta tin rằng tông huấn này trình bày cái tính thần bí trong đời sống hàng ngày như là một cái hướng dẫn. Thì Đức Francisco rõ ràng là không có ý để biến cái tài liệu này thành một tài liệu bàn về nhân đức mà thôi, mà Ngài nói rằng cái mục tiêu khiêm tốn của Ngài là để đáp ứng lại lời mời gọi đến thánh theo một cách thực tế trong thời đại của chúng ta, đối diện với tất cả những cái nguy cơ, thách thức và cơ hội của nó. Ở số 2 của tông huấn. Okay, we move. Evangelicatium, Evangelicatium or Joy of the Gospel stress on the mysticism, but we could just move to another one. And the Joy of the Gospel, in Joy of the Gospel, the popular belief mean people's beliefs, and including beliefs in other religions. The popular mysticism coming from Aparecida document in Latin America. The Aparecida document describes the leeches which the Holy Spirit pours forth in popular piety by gratuitous initiative. On that beloved continent here, Latin America, where many Christians express their faith through popular piety, the bishops also refer to it as popular spirituality or the people's mysticism.
Ở trong cái tông huấn về niềm vui tin mừng đó, ở số 124 đó, thì Đức Francisco có nói đến là cái lòng tin bình dân, rồi cái tính thần bí bình dân, nó được lấy từ cái tài liệu Aparecida. Cái tài liệu Aparecida này thì diễn tả về sự phong phú mà Chúa Thánh Thần đã tuôn đổ lên cái lòng đạo đức bình dân nhờ vào cái sáng kiến đầy ân sủng của Ngài. Đối với cái continent là cái lục địa đó, yêu dấu ấy, lục địa ý nói đây là Latin American đó, thì nơi mà các tín hữu diễn tả đức tin thông qua cái lòng đạo đức bình dân đó, thì các giám mục đã xem nó như là một cái linh đạo bình dân, hay là cái chủ nghĩa thần bí của người giáo dân. All right, let's move to another one. Conclusion. Holiness, Beatitude, and Mysticism in Gaudete, Exultate. In the background of Beatitude, it's just kind of summary. The background of the Beatitude in chapter number 3, which Francis proposed using him as his master, Jesus light, his mystical eye continues to influence the spirituality of chapter number 5, which is the conclusion, and he is still deep in his waking. Without putting mysticism at the forefront, Francis responds. He do not use mysticism in the front. So rather, he responds to the call of successful virtues and urges him to firmly rely on Jesus' mysticism as the core of his faith in living as the waking believer. Kết luận ở đây có 3 điều ở trong cái tông huấn này phải lưu ý, đó là sự thánh thiện, các mối phúc và tính thần bí. Thì đầu tiên á, thì Đức Francisco á, bắt đầu từ chương 3 nói về cái nền tảng của các mối phúc đó, thì sau đó Ngài tiếp tục dẫn dắt để đi vào cái linh đạo ở trong chương 5, và sau đó Ngài lại tiếp tục đi xa hơn nữa. Rồi cái điểm đặc thù đó là Ngài không có đặt chủ nghĩa thần bí ra đằng trước cái cách bài nói chuyện của Ngài, nhưng mà Đức Francisco đã hồi đáp lại cái lời mời gọi để trở nên đạo đức và biết dựa vào cái tính thần bí nơi của Chúa Giêsu. Thì hãy xem đó như là cái cốt lõi của đức tin để sống như là những cái người tín hữu mà trưởng thành đó, hay là tỉnh thức đó. So holiness on daily basis today is, number 1, joy and a sense of humor. Number 2, not individualistic but a singular communal wisdom. Here means singular communal means it's not only focused on personality as a person, but also community at the same time. Sự thánh thiện trong đời sống hàng ngày về căn bản của ngày hôm nay đó thì sẽ bao gồm 5 cái yếu tố sau. Thứ nhất là phải có niềm vui và phải có tính hài hước. Thứ hai á, là cũng phải giảm bớt đi cái chủ nghĩa cá nhân đó, và phải hướng nhiều hơn để đi tìm kiếm sự khôn ngoan mang tính cộng đồng, toàn thể hiệp nhất. Sự khôn ngoan mang tính cộng đồng toàn thể ở đây để ám chỉ đến cái việc đó là mình đừng có lấy chủ nghĩa cá nhân lên trước, nhưng mà phải lưu tâm đến đó là Chúa còn làm việc nơi cái cộng đồng nữa, tiếng nói của cộng đồng. Holiness today is also need to be expressed in a constant prayer and contemplation. And number 4, patience and meekness, gentleness. And also number 5, finally, boldness and passion. Sự thánh thiện ngày nay cũng được diễn tả nơi việc đó là liên tục cầu nguyện và chiêm niệm,
rồi được diễn tả ở nơi sự kiên nhẫn và hiền lành, và cuối cùng được diễn tả ở nơi lòng can đảm và tính đam mê. All right. So we have question for group discussion. Number one, what is your understanding of holiness in the document? Can you make a connection between your faith in God and holiness? Number two, what is your understanding of mysticism? Can you make it a practical mysticism by finding God in you and everything you met in your daily life? Remember the example or case, the Alikawas found God in and the wind blows and tree sways and so on and so forth. That is the question for group discussion. Hai câu hỏi thảo luận. Thứ nhất là bạn hiểu gì về sự thánh thiện ở trong cái tài liệu này? Rồi bạn có thể nối kết đức tin của bạn vào Chúa với sự thánh thiện đó không? Thứ hai là bạn hiểu gì về chủ nghĩa thần bí? Chúng ta có thể biến nó thành chủ nghĩa thần bí thực tiễn bằng cách tìm Chúa ở trong bạn và tìm Chúa trong mọi sự ở đời sống hàng ngày hay không? Hãy nhớ đến câu hỏi lần trước đó là Ali Khawass đã nhận ra Chúa trong ngọn gió thổi, cành cây đưa, dòng nước chảy đó và nhiều thứ khác ở trong thế giới. Thank you for listening, and especially thanks to Brother Phong for translation.